Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 63, sau khi những đạo ánh sáng bảy màu lóe lên, Vương Lâm tay cầm Vũ Đỉnh liền đi vào luồng ánh sáng và đến tiên giới. Không lâu sau, theo đạo ánh sáng bảy màu kia dần đi lên, Vương Lâm cũng xuyên qua từng tầng mây và cuối cùng dừng lại ở một nơi rộng lớn. Cùng lúc này, không gian xung quanh cũng lóe lên từng đạo ánh sáng chiếu tới, từ những luồng ánh sáng đó bất chợt xuất hiện 5 đạo thân ảnh. Nhìn qua họ, Vương Lâm nhanh chóng nhận ra một người là Hồng Điệp, nữ nhân đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng mình, còn một tên là người của Cự Ma tộc. Đảo mắt nhìn qua 5 người một lượt, sau đó từ nơi Vương Lâm cùng những người kia đang đứng, một cột sáng cũng liền phóng lên trời cao rồi hợp lại. Nháy mắt sau, luồng ánh sáng đó đã tạo thành một hình lục giác, rồi hút Vương Lâm cùng 5 người kia lên trời cao. Không lâu sau, 6 người đã lại một lần nữa xuất hiện, trước mắt họ là một cánh cửa khổng lồ trông có vẻ vô cùng cổ xưa, xung quanh nó tản ra khí tức mạnh mẽ. Không những vậy, trước cửa động còn có một luồng xoáy, xuyên qua đó sẽ chân chính bước vào tiên giới. Nhìn nó, Vương Lâm thấy trước cánh cửa có in dấu một bàn tay khổng lồ thì thầm sợ hãi lẩm bẩm nói: đây nguyên bản là một cánh cửa hoàn chỉnh, không ngờ lại bị chưởng lực tác động mà vỡ nát thành thế này. Dứt lời, Vương Lâm hít sâu một hơi, sau đó đảo mắt ra xung quanh, anh ấy cùng 5 người khác liền chọn cho mình một phiến đá vỡ rồi ngồi xuống nhắm mắt tu luyện. Tuy nhiên cùng lúc này, xung quanh nơi đây cũng bắt đầu xuất hiện đông người hơn, đó là những tu sĩ tới từ các tu chân tinh khác nhau. Chính vì thế, chỗ đứng cho bọn họ đã không còn nữa, bởi vậy muốn có chỗ, những người đến sau đành phải đi giành lấy chỗ đứng cho mình. Trong số những người này có một tên tu sĩ áo đen tu vi hóa thần sơ kỳ, chậm rãi đi về phía 6 người Vương Lâm rồi đảo mắt nhìn quanh. Rất nhanh, hắn nhìn về phía một gã đại hán khổng lồ rồi chậm rãi đi tới quát: tránh ra! Nghe vậy, tên đại hán kia chậm rãi đứng lên, thân hình khổng lồ kèm theo thanh âm lạnh lẽo xuất hiện trừng mắt quát: chọn chỗ khác đi! Nghe vậy, tên tu sĩ áo đen lập tức nhận ra đây chính là người của Cự Ma tộc. Ngay sau đó, hắn ta chậm rãi tiến về phía Hồng Điệp đang ngồi tu luyện rồi từ từ hạ xuống. Thế nhưng đúng vào lúc đó, hai mắt Hồng Điệp đang nhắm lại từ từ mở ra, sát ý trong nháy mắt bạo phát, liền hóa thành từ mũi tên băng từ dưới đất chui lên, suýt chút nữa đã lấy mạng hắn ta, khiến tên tu sĩ áo đen kinh sợ. Cuối cùng, hắn ta hướng về phía Vương Lâm và nói: vị đạo hữu, hãy rời khỏi chỗ này đi. Nghe vậy, Vương Lâm không nói gì, liếc nhẹ một cái, một chiếc vòng từ trong cổ tay phóng ra, nháy mắt sau, con cóc khổng lồ đã liền xuất hiện. Từ trong miệng của nó, một khối lôi cầu đã liền phóng về phía trước. Thấy vậy, tên tu sĩ kia cũng lập tức dùng thần thông đón đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, tên tu sĩ kia liền bị khối cầu đánh bay, trên miệng liền thổ huyết. Đến đây, hắn ta không dám vọng động nữa, hai tay chắp quyền hướng về phía Vương Lâm, sau đó hắn liền tìm một mỏm đá nhỏ phía xa rồi ngồi xuống. Còn Vương Lâm, anh ấy cũng mau chóng thu hồi con cóc lại. Thấy vậy, 5 người xung quanh cũng khẽ liếc anh ấy một cái, thế nhưng lại không nói gì. Không lâu sau, cánh cửa tiên giới nơi có luồng xoáy kia rốt cuộc cũng mở ra. Ngay lập tức, toàn bộ mọi người ở đây không nói một lời, liền phóng người đi vào bên trong. Cứ thế, khoảng không gian kia biến mất. Ở tại một vùng đất tươi sáng nơi có một luồng xoáy, thân hình Vương Lâm cũng chậm rãi đi ra. Sau đó, từ từ hướng về phía trước, anh ấy đưa tầm mắt nhìn ra xung quanh rồi lẩm bẩm nói: đây chính là tiên giới sao? Dứt lời, Vương Lâm bất chợt hướng mắt về phía xa thì thấy tại khu di tích đổ nát này có một luồng ánh sáng lấp lánh đang lóe lên. Ngay lập tức, anh ấy liền phóng người đi tới nơi đó, chân vừa chạm đất, Vương Lâm đã nhìn thấy phía trước có một cái lư đỉnh. Dùng thần thức dò xét xung quanh, Vương Lâm không phát hiện ra nguy hiểm thì nhanh chân đi tới và thu cái lư đỉnh kia vào tay. Sau đó, cước bộ khẽ động, Vương Lâm liền đi vòng quanh nơi này nhìn qua một lượt. Theo anh ấy thấy, nơi này dường như là dấu vết của một trận chiến lớn. Nhìn qua, Vương Lâm lẩm bẩm nói: chẳng lẽ toàn bộ cung điện nơi này được tạo ra từ linh thạch hay sao? Dứt lời, Vương Lâm liền cẩn thận quan sát xung quanh thì thấy một bàn tay to lớn ở trên một cây cột đá. Suy nghĩ một chút, anh ấy liền dùng bàn tay của mình ấn nhẹ vào trong nó. Nhất thời, khi bàn tay Vương Lâm chạm vào, nháy mắt anh ấy đã xuất hiện ở tại một mảng không gian hư ảo. Lúc này, trước mắt Vương Lâm xuất hiện một tòa cung điện bằng vàng rộng lớn, ở nơi đó có những vị tiên tử thân hình đang bay đi, chuẩn bị cho yến tiệc sắp diễn ra. Tới đây, Vương Lâm kinh ngạc nói: đây chính là tinh cung ngày trước hay sao? Suy nghĩ vừa dứt, Vương Lâm nhìn về phía trước thì thấy nơi này đã có không ít người xuất hiện. Chứng kiến vẻ nguy nga tráng lệ đó, Vương Lâm chợt đứng hình. Thế nhưng, đang trong lúc Vương Lâm nhìn ngắm thì bất chợt, anh ấy thấy một bàn tay màu vàng khổng lồ từ trên trời cao ập xuống. Chỉ trong chớp mắt, bàn tay kia đã liền đập nát cung điện này, khiến nơi đây lưu lại một dấu vết lớn. Tới đây, Vương Lâm mới tỉnh táo lại, hít sâu một hơi, anh ấy toát mồ hôi lạnh nói: một chưởng, tiên giới bị hủy bởi một chưởng. Suy nghĩ vừa dứt, Vương Lâm càng thêm kinh sợ. Khôi phục tâm tình, anh ấy lại tiếp tục tiến về phía trước và tìm hiểu. Sau đó, Vương Lâm thấy một tấm bia đá đã vỡ mất một nửa. Nhìn nó, anh ấy bất chợt thấy một vài điểm khác thường. Chính vì thế, Vương Lâm cũng lập tức lôi tấm bia đá kia ra khỏi mặt đất.
Và quả nhiên, có người đã dùng nó để che đi một tia tiên giới khí. Thấy tia tiên giới khí vừa bay ra, bàn tay khẽ động, Vương Lâm cũng lập tức chộp lấy nó rồi ngưng thần bắt đầu luyện hóa. Thế nhưng cũng đúng vào lúc ấy, phía xa có một tên tu sĩ đi tới nhìn Vương Lâm nói: "Dừng tay, nơi này là do Đại La Kiếm Tông chúng ta phát hiện, để lại vật kia, nếu không đừng trách ta vô tình." Nghe vậy, Vương Lâm không thèm đáp, ngay lập tức chiếc vòng trong tay sáng lên, lôi oa cũng liền xuất hiện. Từ trong miệng nó, một quả cầu lôi điện sáng lên, liền đập thẳng vào người tên kia. Thấy vậy, tên kia dùng bảo kiếm phóng ra, nhưng rất nhanh đã vỡ nát. Cuối cùng, hắn ta phải dùng ra thất kiếm của Đại La Kiếm Tông để đổi chiến cùng con cóc kia. Tuy nhiên, hắn ta vẫn là không làm được gì. Và rốt cuộc, sau một hồi Vương Lâm cũng hấp thu xong, chậm rãi đứng dậy, anh ấy liền bóp nát tia tiên giới khí. Thấy thế, tên kia tức giận, cây kiếm trên tay hắn liền hóa khổng lồ, gầm lên một tiếng, hắn ta cầm nó đánh thẳng về phía Vương Lâm. Đánh ra một kiếm này, tên kia kiệt sức, hắn ta liền quay đầu bỏ chạy. Thế nhưng ở phía sau, Vương Lâm đã liền gọi ra một đám du hồn đón đỡ một kiếm đó. Đồng thời, con cóc cũng ngưng tụ một quả cầu năng lượng kinh khủng, tỏa ra phóng về phía trước, đánh mạnh vào kiếm ảnh khổng lồ. Còn Vương Lâm, cấm phiên trong tay xuất hiện, anh ấy cũng liền phóng ra công kích về phía đối thủ. Thấy thế, tên tu sĩ kia tức tốc bỏ chạy. Đến khi hắn ta tới gần một cái truyền tống trận thì cũng là lúc Vương Lâm đuổi kịp hắn ta. Tới đây, hắn ta quát lớn nói: "Đợi ta gọi sư huynh tới, chúng ta song kiếm hợp lại, ngươi cứ chờ đi." Đáng tiếc, lời nói của hắn vừa thốt ra thì nháy mắt sau, chiếc chuông trong tay Vương Lâm đã phóng ra, số hóa khổng lồ đập thẳng về phía trước. Đồng thời, thanh âm lạnh lùng nói: "Ngươi không thoát được đâu." Nghe vậy, tên tu sĩ kia cũng lập tức phóng ra phi kiếm mạnh mẽ đón đỡ. Tuy nhiên, hắn ta đã chậm một nhịp, nháy mắt sau, chiếc chuông kia sớm đã hóa khổng lồ rồi úp hắn vào trong. Làm xong, từng đạo thủ ấn của Vương Lâm liền đánh thẳng vào chiếc chuông rồi luyện hóa biến hắn ta thành cát bụi. Đến khi thu chiếc chuông về, Vương Lâm chỉ thấy một thanh kiếm hiện ra. Ngay lập tức, Vương Lâm cũng liền nhìn qua nó một lượt, bàn tay khẽ động, anh ấy thử điều khiển nó. Làm xong, Vương Lâm mới thấy thanh kiếm này quả nhiên mạnh mẽ. Bởi vậy, anh ấy cũng nhanh chóng thu nó lại. Sau đó, thân hình khẽ động, Vương Lâm liền lấy ra từng viên linh thạch rồi tạo thành một pháp trận. Nhất thời, khi trận pháp sáng lên, một cái bản đồ cũng liền hiện ra. Tùy ý chọn một điểm, thân hình Vương Lâm cũng mau chóng biến mất. Không lâu sau, từ trong tuyền giống trận trở ra, Vương Lâm bây giờ đã xuất hiện ở tại một mảnh không gian hư ảo. Bất chợt, Vương Lâm nhìn thấy phía sau mình xuất hiện một loạt bóng đen, trong lòng Vương Lâm cả kinh, hắn nhìn thấy những bóng đen này nhưng thần thức lại không phát hiện bất cứ điều gì, hắn không nói thêm một lời, vỗ vào túi trữ vật, cấm phiên liền xuất hiện trên tay. Cẩn thận quan sát, Vương Lâm mới thở phào rồi để những bóng đen kia vọt qua người mình. Mãi cho đến khi những cái bóng này đi ra thật xa, Vương Lâm cười khổ, hắn vừa nãy đã phát hiện đó không phải là người thật mà là ảo ảnh mà thôi. Thế nhưng đến đây, Vương Lâm lại tự hỏi mình lẩm bẩm nói: năm đó, tiên giới rốt cục đã xảy ra chuyện gì, vì sao lại bị hủy diệt tới mức này? Nghi vấn này lại khiến trái tim Vương Lâm đập mạnh, hắn chậm mặc nhìn ảo ảnh phía xa xa thì bất giác chớp mắt lại xuất hiện một cái ảo ảnh nữa. Đến đây thì hết tập 64 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.